Nhà Bình có ba người: bố, mẹ và Bình. Bình không đi làm. Bình là học sinh. Bình học ở một trường cấp 3. Ba của Bình là giáo viên. Mẹ của Bình cũng là giáo viên. Họ đều làm việc ở trường học. Họ yêu công việc của họ. Nhà của Bình ở phía trước trường học. Nhà Bình không lớn. Nhà Bình có 2 phòng ngủ. Đây là phòng ngủ của bố mẹ Bình. Họ rất thích đọc sách, nên phòng của họ có rất nhiều sách. Đó là phòng của Bình. Phòng của anh ấy rất nhỏ. Bên trong có một chiếc giường, một cái bàn học và một cái ghế. Trên bàn có một chiếc máy tính. Bình có một con chó. Bây giờ con chó đang ngủ. Đây là phòng khách. Bên trong phòng khách có một cái tivi. Vào cuối tuần, họ thích ở nhà xem tivi cùng nhau. Phòng bếp của nhà Bình rất nhỏ. Bố mẹ Bình có nhiều việc, nhưng họ luôn cố gắng nấu ăn mỗi ngày.